Đức Mẫu Hoàng giáng sanh cứu thế phần 2. Đó là mẹ dạy khuyên con nhớ chỉ cháu con trước ở trong nhà, nói theo tổ phụ ông bà, đừng có bị sánh quỷ ma đua đòi. Làm cha mẹ buồn rồi khó sống, khổ con mà mẹ động lòng thương. Trên chờ dưới đất âm dương, chữ thập chữ dạng mười phương bao gồm. Ngày có cha đêm hôm có mẹ, nở lòng nào con trẻ chẳng tin. Thương thân mẹ có một mình, cậy tiên thánh Phật hết tình lo chung. Phần đại diện chèo máu đưa rước, con nên cần sửa trước làm gương. Dắt tay nhau bước đến trường, có mẹ kề cận dắt đường con theo. Đông đi qua năm mèo sắp hết, nhìn thấy con đuối mệt nhiều rồi. Mẹ hiền gọi mãi con ơi, cặn có nửa bước đừng ngồi đỡ trông. Nhìn con khổ đau lòng mẹ khóc, nắm tay cha tay ngọc bệ trình. Bao nhiêu con lỗi nhận sinh, nếu cha có đánh thương tình mẹ đau. Hư tại mẹ đùm bao che chở, sanh dưỡng nuôi chẳng nỡ bỏ liều. Chẳng đành cha phạt sự tiêu, để cho mẹ lãnh bao nhiêu con khờ. Tình mẫu tử vô bờ vô bến, mẹ khóc thầm thấu đến lòng cha. Một thờ thiên lực định ra, con mãi phạm tội chẳng tha nuông chiều. Nếu chẳng đánh quỷ yêu lộng nữa, con hiền thì con lửa có ranh. Con ơ tiếc uổng công sanh, chờ cha vũ sổ mẹ dành hết sinh. Trước đền thờ mắt nhìn thấy trẻ, được bao nhiêu là mẹ vui rồi. Các con nào chẳng về ngôi, ở nhà nhớ mẹ xem coi đọc thường. Tình mẫu tử lòng thương vô bến, tiếng gọi kêu thấu đến con hiền. Qua rồi dạng ức ngàn nghiên, các con bỏ ghế ngôi tiên chẳng về. Xuống chằn rồi nhiễm mê ở mãi, biết ngày nào trở lại ngôi xưa. Con ơ sớm tối chiều mưa, đại diện mỗi tháng rước đưa ráng chèo. Giàu giúp của con nghèo giúp sức, cặn tới bờ phải cực công bơ. Có mẹ kề cặn tiếp hơi, các con biên chép từ lời mẹ ban. Trên điện ngọc mẫu hoàng an ngự, chứng lòng con hiếu tử thành tâm. Đúng ngày đại lễ mỗi năm, các con tưởng nhớ viếng thăm mẹ hiền. Giàu đi xe không tiền lội bộ, mẹ chấm công cực khổ con nên. Trái cây hoa quả dâng lên, nữ nam lớn nhỏ dưới trên sắp hàng. Nhìn thấy ánh hào quang sáng tỏ, con tưởng là mẹ có về đây. Hương trầm bay khắp cung tay, nắm tay con trẻ giờ này mẹ vui. Khắp ngôi da thơm mùi trầm tóc, chẳng khác nào điện ngọc thế gian. Tử thần bát thánh chăm quan, âm dương hội đủ muôn ngàn linh căn. Trên cung mẹ cậy hằng ngã xuống, chính tiên cô nhắm uống trà hồng. Chúc mừng xác cậu thơ đồng, cùng chung huynh muội hết lòng chung lo.